ép chất lượng cao lấy ngay. Tôi chuyên cắt chìa khóa, khóa nhà, khóa tủ, khóa xe máy, khóa ô tô. Có phát hiện chất lượng chìa khóa. Tụt vào đấy ạ. Ok. Trọng đây cầm cái chìa khóa của mẹ thằng cắt một cái nữa. Cắt thêm một cái của mẹ. Cất cái này đi cho cô không để cái này bởi vì không đi xa là nhưng mà con gần đây thì được.